Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm chả thủ nè, hay là còn gọi là cái món giò xào á. Mình làm rất là đơn giản luôn, không có cần hấp. Chả cho ra nó có cái độ dai ngon nè và giòn sừng sực luôn á. Mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món ngon này đón Tết nha. Rồi đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị thịt. Mình có đây là 1 kg thịt nạc thì mình dùng 2 loại. Đây là thịt nạc đùi và thịt nạc trái thăn. Có trái thăn vô thì cái chả của mình nó có cái độ mềm và nó ngọt ngon hơn. Và tiếp nữa là mình dùng 600g da heo nha. Da heo thì các bạn cạo rửa với muối cho thật là sạch. Trước hết thì các bạn cho củ hành tím vô, mình nấu cho nước sôi lên. Rồi cái mình cho thịt vô mình trộn nha. Luộc sơ cái phần thịt nạc. Các bạn chỉ cần luộc sơ thôi à. Khi mà mình thấy bên ngoài á nó săn lên thì bên trong nó vẫn còn sống nha. Mình chỉ cần luộc vậy thôi rồi cái mình vớt nó lên liền. Đừng có luộc lâu quá thì nó mất hết chất ngọt của thịt đó. Rồi tiếp theo cho hết phần da vô để luộc. Cái nước củ hành á các bạn luộc á thì thịt và da nó thơm. Thì phần da này á các bạn sẽ cho vô hết luôn nha. Và mình luộc thì mình luộc cho nó chín trong vòng khoảng chừng 15 phút nha, cho da nó chín luôn. Thì phần da này mình đã luộc được 15 phút nè. Các bạn sẽ kiểm tra xem nó mềm chưa. Nó mềm thì mình vớt lên. Mình vớt lên thì mình có thể xả lại nước lạnh hoặc là vớt để ráo cũng được. Và đây là phần thịt và da. Mình đã để cho nó nguội rồi đó. Bây giờ sẽ đi cắt nha. Thịt này thì các bạn sẽ cắt hơi dày dày một chút. Đối với cái món giò xào này thì các bạn đừng có cắt mỏng giống như là mình làm pate. Rồi mình sẽ cắt lại vậy nè, vuông vuông nha. Những cái cục bằng cái đầu ngón tay vậy đó. Rồi cho vô trong thau. Cái miếng da này thì nó hơi lớn nè. Mình sẽ chẻ đầu nó ra. Rồi các bạn sẽ thái ra những cái lát thật là mỏng. Mình thái giống như là cái phần mà mình làm trong pate vậy đó. Càng mỏng thì nó càng ngon. Thì da luộc chín rồi các bạn thái nó dễ. Rồi mình cũng cho qua bên. Làm xong hết rồi thì đập dập tỏi. Rồi các bạn sẽ băm cho nó nhuyễn lại nha. Rồi mình băm vậy là được rồi nha. Tiếp theo củ hành tím cũng vậy, các bạn cũng cắt lát ra. Rồi chút mình cũng băm lại sơ sơ để mình ốp thịt. Nấm mèo thì vớt lên cho nó ráo. Vắt nước 2-3 nước cho nó sạch nha. Rồi mình cắt ra. Đừng có cắt nhuyễn quá. Mình cắt cũng vừa vừa vậy nè. Rồi bây giờ mình sẽ nêm. Mình cho vào đây 3 muỗng canh dung đường. 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng canh bột ngọt. Và đây là rượu mai quế lộ. Thì mình cho vào 1 muỗng canh cho nó thơm nha. Nước mắm ngon cho vào 2 muỗng, còn nếu các bạn dùng nước mắm nhạt thì mình dùng 3 muỗng. Tiêu, hành tím và tỏi mình cho vô luôn. Tiêu thì các bạn nhớ rang lên cho nó thơm. Và đây là ngò rí nè. Mình cắt ngò rí nhuyễn nhuyễn mình cho vô thì phần thịt này nó rất là thơm ngon. Cuối cùng là nấm mèo. Rồi bây giờ sẽ trộn đều lên. Mình trộn cho nó thật là thấm gia vị. Rồi các bạn sẽ để yên ở đây nha. Mình sẽ để trong vòng 30 phút. Sau 30 phút thì mình chuẩn bị dầu ăn. Rồi mình cho hành tím vô. Rồi các bạn sẽ xào cho hành nó thơm lên nha. Rồi mình hãy cho tỏi vô. Hồi nãy là mình chỉ ốp một phần thôi á. Còn một phần thì mình để phi thơm. Rồi mình sẽ cho hết toàn bộ cái phần thịt nãy mình đã ướp vô. Các bạn sẽ trộn đều. Mình xào cho cái phần thịt này nó chín. Và cái da nó ra nhựa. Đối với cái món này mình chỉ cần xào thôi à. Nên nó còn gọi cái tên quen thuộc là chả xào á. Xào được một lúc thì bây giờ mình thấy cái nước nó hơi kẹo kẹo sệt nè. Các bạn thấy phần da nó sẽ chảy nhựa ra đó. Nó hơi ướt ướt.
Rồi bây giờ các bạn kiểm tra nha, mình thấy da heo á, nó chảy nhựa ra nhiều và nó kéo sợi luôn. Thì cái miếng thịt nó chín. Lúc này thì các bạn có thể nêm nếm lại cho nó vừa miệng. Xong rồi cuối cùng mình sẽ cho tiêu xay. Đảo đều một cái nữa là mình tắt bếp được rồi nha. Để gói thì mình chuẩn bị lá chuối. Nếu không có lá chuối thì các bạn dùng cái miếng giấy nến rồi mình quấn bọc ni lông hoặc là cái màng bọc thực phẩm mình gói cũng được. Ở đây thì mình sẽ lót thêm một miếng bọc ni lông. Rồi mình sẽ cho cái phần chả lên. Đó, cái phần thịt này thì mình sẽ chia ra làm 2 đòn nha. Dàn đều ra rồi cái mình cho ngò rí vô giữa. Túm 2 cái đầu lại. Các bạn sẽ quấn cho nó sát vô giống như là mình gói bánh tét. Và mình cuộn cố định ở giữa trước nha, để cho cái chả nó được cái chạy lung tung á. Cho nó nằm yên một chỗ. Rồi xong rồi mình sẽ túm 2 cái phần đầu nè. Xong rồi bây giờ mình sẽ túm nó lại thành 4 góc. Lấy cái miếng lá úp lên trên đầu. Rồi cố định bằng cọng thun. Tương tự cái đầu này mình cũng làm vậy luôn. Mình sẽ buộc bằng dây ni lông. Các bạn có dây lạc thì mình buộc dây lạc, còn không nữa thì mình là quấn bằng dây thun cũng được nữa. Tại vì mình không có hấp gì đâu. Mình chỉ buộc cho cái đòn chả của mình nó dẻ thôi à. Cắt những cái sợi thun này bỏ đi. Rồi cái cọng dây này các bạn sẽ quấn luôn nha. Mình chéo qua cái ngón tay á. Rồi mình sẽ siết nó lại nè. Mình sẽ để tủ lạnh vài tiếng nha, cho nó đặc lại. Đây là chả mình đã lấy từ ngăn mát tủ lạnh ra nè. Mình để được khoảng 4 tiếng đồng hồ. Bây giờ thì mình sẽ tháo ra nha. Nó đều đặn nè. Và nó dẻ nữa. Rất là dai luôn á. Rồi sẽ cắt khoanh ra. Đây là loại chả nguội đơn giản nhất trong các loại chả đó. Không cần hấp gì hết trơn. Chỉ cần xào và mình gói thôi à. Với dưa chua, đồ chua nè, đủ các loại, hoặc là củ kiệu, hoặc là mình làm mình ăn với bánh mì cũng ngon nữa. Rất là ngon luôn các bạn. Nó giòn và gia vị nó đậm đà, mặn mặn, ngọt ngọt và rất là thơm. Mình để dành mình ăn Tết nha. Để ngăn đông tủ lạnh thì mình ăn được lâu. Còn nếu để ngăn mát thì các bạn ăn trong khoảng 1 tuần trở lại thôi. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Chúc các bạn có thêm một món chả nguội đón Tết. Và chúc bạn và gia đình đón cái Tết thật là đầm ấm, hạnh phúc, vui vẻ. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.